Đây là đầu rút đinh tán gắn máy khoan, biến máy khoan thành súng rút đinh chuyên nghiệp. Thiết kế hợp kim thép cứng cáp, chống rỉ sét. Đầu kẹp lục giác 6.35mm phù hợp hầu hết máy khoan. Đi kèm 4 đầu rút, 2.4, 3.2, 4.0, 4.8 có thể rút mọi kích cỡ đinh. Rút nhanh gấp 5 lần kìm tay, tiết kiệm thời gian, rút cực nhẹ, không tốn sức, đinh chắc bền đẹp, tiện lợi cho cơ khí, nhôm kính, sửa chữa gia đình. Bảo hành lỗi 1 đổi 1 miễn phí vận chuyển toàn quốc. Quý khách hàng được kiểm tra hàng trước khi thanh toán nên yên tâm về chất lượng sản phẩm. Còn chần chừ gì nữa mà không nhanh tay đặt hàng ngay thôi nào.